Hello, xin chào tất cả các bạn đã trở lại với kênh của bạn học Lazada. Và ngày nay chúng ta sẽ đến với Ring Show. Hôm nay thì mình sẽ uống thử một số các loại trà. Đây, có khá nhiều các loại trà. Thanh nhiệt Flirt, trà, nói chung có 2 hộp thanh nhiệt. Hôm nay chúng ta sẽ uống thử cái trà Atiso đại gia để xem như nào nhé. Đó. Rồi ở đây thì mình đang có 2 hộp Atiso đại gia. Rồi, đó. 2 hộp giống nhau luôn. Có thể nói rằng Atiso là một trong những cái mà thảo dược giúp giảm mỡ máu rất là nổi tiếng rồi. Và cái Atiso thì nó cũng có rất là nhiều loại, như là dạng thô, cái lá Atiso này, quả, lá, cây. Mình có thể mua ở ngoài. Nhưng đây thì có một cái hộp mà bên đại gia này, trà này rất quách. Đại gia họ đã chế biến thành một cái thành phẩm để giúp mọi người có thể uống dễ dàng hơn. Đây. Cơ sở sản xuất đại gia ở Thái Nguyên nhá. Trà này ở Thái Nguyên. Thái Nguyên thì rất là nổi tiếng với các cái công nghiệp về chè, đặc biệt là trà chè, chỉ nói đến trà Thái Nguyên rồi. Đây, cũng một nhãn hiệu trà Bắc Thái này. Cách sử dụng cái sản phẩm này thì như sau này. Chúng ta sẽ miệng túi, lấy trà túi lọc cho vào cốc, đổ nước sôi tùy theo sở trường đậm nhạt, và chúng ta sẽ hám nhúng trong vòng 3 phút và thưởng thức. Cái này có thể uống nóng uống lạnh hoặc là thêm đường tùy sở thích. Đó, nó cũng rất là dễ sử dụng thôi. Chúng ta chỉ cần đun nước sôi chêm vào như kiểu ăn mì vậy. Cái thành phần của cái hộp này thì nó sẽ có là Atiso chiếm đến 65%. Chúng ta có trà đen là 3% và một ít cỏ ngọt. Đó. Những cái thành phần này thì đều là những cái thành phần thực vật rất là thiên nhiên. Đó. Hạt sử dụng đâu. Sản phẩm này tất nhiên là ở Thái Nguyên thì made in Việt Nam rồi. Và một cái hộp như này chúng ta sẽ có là 20 túi. Mỗi túi sẽ là 1,5 gram. Và nó tổng hộp này là khoảng 30 gram. Đây, phía trên này xuất khẩu đi cũng khá nhiều thị trường như là Anh, Nga, Pháp và Trung Quốc, nên họ để sẵn cả 3, 4, 5 thứ tiếng này luôn. Đó. Ở phía sau thì đây mình cũng giới thiệu rồi. Bên này là các thành phần này, bên này cái sử dụng này. Dưới đây chính là cái hạn sử dụng của nó là sử dụng cái này là 2 năm nhé, từ năm 20 năm 22. Đó. Giá một cái hộp này thì mình mua ở các ngoài siêu thị thì nó rơi vào 25.000. 25.000 mà 20 gói tính ra là cũng chỉ có 1.000 một gói thôi, 1.100, 1.200 gì ấy, chưa đến 2.000 đồng một gói trà. Uống thì rất tốt rồi. Công dụng Atiso thì là giảm đường huyết, giảm mỡ máu, rất tốt cho sức khỏe. Những người tim mạch, tiểu đường thì cái trà này rất là tốt luôn. Mình có thể mua cái này để uống này, hoặc làm quà biếu. Thường mình hay biếu bê tông da các thứ là những cái trà này thôi. Uống nó rất tốt cho sức khỏe và giá thì nó cũng rẻ. Đó. Bây giờ mình sẽ bóc thử một cái hộp mà chúng ta xem bên trong có gì nhé. Đó. Bên trong này đúng không? Chúng ta sẽ có là đây 20 gói. 20 gói mà nhìn nhiều rất là nhiều luôn đây. 20 gói trà đại gia Việt Nam này. Ô, chỗ này là 6 gói. 6 gói, 11 gói, 15 và đủ 20 gói. Đây. Trong gói này thì sẽ có là thông tin về trà là xóm Đồng Lạnh, Phúc Xuân, Việt Nam, gọi email trà đại gia. Đó. Hướng dẫn sử dụng này. Đó. Ô, sao hướng dẫn trên vỏ hộp với cả trên túi khác nhau nhỉ? Trên này thì họ ghi là dùng 3 phút nhá. Châm nước sau 3 phút. Trên này thì mình thể hám là 2 phút. Có thể uống nóng uống lạnh nhá. Chắc là mình sẽ uống thử cả hai cách. Hôm nay chúng ta sẽ uống thử nóng và thử lạnh xem nào. Nhưng mà để uống được thì bắt buộc chúng ta sẽ phải trần qua trà. Đó. Phải dùng nước sôi nhá. Bây giờ mình sẽ đi nước sôi. Quên, trước khi đun cái nước sôi tôi bóc ra xem như nào nhá. Cái này thì họ để sẵn cái đường khía rồi. Các bạn không phải dùng kéo, phải xé đây thôi này. Bên trong này chúng ta sẽ có một cái trà túi lọc. Đó. Đây. Một cái gói này chỉ có 15 gram thôi, bé bé như cái gia vị mì thôi. Mùi rất là thơm nhẹ. Cảm giác mình ngửi như mùi kẹo sô cô la vậy. Mùi thơm thơm như kiểu kẹo sô cô la này. Rồi chúng ta sẽ có một cái sticky như này. Rồi bây giờ đi uống nước đã.
Rồi, ở đây mình đã chuẩn bị sẵn một phần nước sôi. Mình sẽ cho trà vào nhá. Uống thử 2 gói, một gói nóng, một gói lạnh xem như nào, nó có khác nhau gì không. Nếu mà uống nóng thì mình có thể sử dụng vào ngày hè, còn quên, mùa đông chứ. Ngày hè ai đi uống nóng, còn uống lạnh và sử dụng những ngày hè. Đó. Uống nóng hay lạnh thì bắt buộc chúng ta vẫn phải dùng nước sôi để trần trà nhé, không thì trà nó không chín đâu. Đây này, cho thêm nước này. Đây, mùi nó rất là thơm. Cái mùi mà khi mà chúng ta chưa thả cái nước sôi vào thì mình thấy nó giống mùi của sô-cô-la nhiều hơn. Đây, cốc này mình sẽ cho đầy cốc đi, cho anh em xem là cái quy trình đổi màu nó như nào. Một gói này chúng ta sẽ dùng với bao nhiêu lít nước đây? Ở đây thì họ không ghi là mình có thể uống đậm nhạt thì tùy theo sở thích nhé, không phải giới lượng là theo bao nhiêu lít nước cả. 100ml 100ml thì gần bằng một chai La Vie, có ít đâu. 100ml là gần bằng một chai La Vie. 100ml 150 thì là một chai La Vie, chai La Vie nhỏ nhỏ. Còn 100 này thì khoảng 2/3 cái chai La Vie, khoảng một cốc thủy tinh. Đó, mình đoán nước lượng vậy. Rồi, cái cốc này thì mình chủ yếu là trần để lấy uống đá thôi, mình sẽ cho ít nước nhé. Đấy, chúng ta sẽ để trong vòng 2-3 phút để cho trà nó chín nhé. Đây, nhìn thấy rõ bên trong trà này. Đấy, để cho nó chìm trà xuống này. Mùi rất là thơm, màu rất là đẹp, nó có màu nâu nhạt kiểu bia vậy. À đâu, màu vàng, màu vàng nhạt nhé. Rồi, cái cốc này thì uống lạnh thì mình sẽ cho vào nước lạnh nhé, cho nó nhanh nguội này. Đây, cốc này thì chúng ta sẽ đựng riêng, còn đây cốc này uống nóng này. Đây, cốc này sẽ uống nóng này, quay sát rồi nhé. Rồi, đây là cái trà Atiso đại gia. Mình vừa để nước nóng cho khoảng tầm 2 phút. Ui, chỉ bún mất rồi anh ạ. Thế nào chỉ bún mất rồi này. Chả chỉ bún bún rồi. Rồi sao? Cái này thì mình vẫn dùng thìa mình gắp được mà. Rồi, sẽ thử đập một cái trà ra xem nào. Màu thì mình thấy rằng nó không đậm lắm đâu, nó không đậm như là cái trà xanh, trà nó ngả màu nâu như là cái trà nhân trần, mà nó ngả cái màu nâu nhạt nhạt thôi. Nó nhạt, cái màu nó còn sáng hơn là màu của bia nhá, nhưng mà nhìn nghiêng thì rất là giống màu của bò húc. Đó. Nó có mùi thơm rất là thơm đấy, thơm nhẹ thôi. Và có vẻ như là cái lá này như họ cũng sạc như thế. Mình thấy có mùi rất thích thế. Kìa, mùi này tạm như thế á. Chúng ta thử với cái mùi vị của nó xem nào. Nó có vị khá là dễ uống. Hơi ngọt man mát một chút anh ạ, không đắng đâu nhé, nó cũng chát, không chát là cái trà xanh mà nó hơi ngọt ngọt dịu, uống rất là dễ chịu. Cái độ dễ chịu này. Dễ uống, nó dễ uống hơn so với trà xanh hay là cái trà đá mình uống ấy. Cái trà đá mình hay uống ở quán nước hay các cái vụ nước chè các kiểu nó cưới ấy, thì nó uống rất là chát, hơi khé khé một tí. Còn cái Atiso này uống của nó rất là ngọt, nó hơi ngọt ngọt.
Đây mình thấy trong thành phần này của nó cũng có 10% hay sao, 5% là cỏ ngọt, cỏ thiên nhiên nhá. Đó. Nhưng mà nó không ngọt căng như là nhân trần đâu. Nhân trần các bạn uống thấy có vị cam thảo cũng lại ngọt khác. Cái này uống rất là dễ chịu. Atiso thì chắc là không phải nói công dụng nữa. Một số công dụng chính của Atiso là có thể nói như là mát gan, mát thận, giảm mỡ máu, giúp dễ ngủ, ổn định đường huyết, giảm cân, giảm cholesterol rất nhiều. Thực ra nhưng mà cái Atiso họ bán thành cái lá khô thì nó cũng rất là đắt, phải tầm 250 một gói. Một gói mình không nhớ là 3 lạng hay nửa cân ý, nhưng mà ở trong siêu thị họ cũng bán cái Atiso khô như vậy. Cái đấy thì mình mua về mình chỉ cần rửa qua nước để hết bụi bẩn rồi ra đun uống. Trước đây thì nhà mình cũng rất hay sử dụng những cái lá Atiso như vậy. Thường là mẹ mình uống là mình cho thêm cả cam thảo nó ngọt nữa. Còn đây thì cái sản phẩm của đại gia như này thì họ đã làm thành thành phẩm rồi. Đó. Mình gói như này. Theo mình hiểu tại sao họ lại phải bọc cái ni lông như này để tránh cái hơi ẩm nó vào nó làm mốc. Còn nếu như mà mình mua cái Atiso mà ở ngoài ấy, thì mỗi lần mình dùng xong ấy, nếu mà không bảo quản kỹ, hút chân không các kiểu thì nó sẽ dễ bị mốc. Nhưng với cái trà này thì họ hàn kín như này rồi thì chúng ta dùng chúng ta sẽ không lo bị mốc. Đó. Làm ảnh hưởng biến chất cái Atiso này. Nó cũng là cái điểm mạnh của cái sản phẩm họ là làm thành sản phẩm họ là như này rồi. Đó. Và uống thì nó cũng rất là tiện, chúng ta không phải rửa nữa. Các bạn còn cẩn thận, có nhiều bạn rất cẩn thận là chúng ta sẽ tráng vào nước này. Cái túi lọc của chúng ta cho chúng ta trần qua một chút, chúng ta đổ nước vào thì cũng làm cách uống. Nhưng mà bình thường mình không tráng như thế thì uống nó sẽ mất được cái độ đậm đà của cái trà này. Mình uống thẳng như này. Đó. Uống nóng thì rất là ngon nhé. Uống rất là dễ chịu, mát, có hơi ngọt một chút, không phải là ngọt gia vị đường đâu mà uống nó chỉ hơi thanh thanh thôi, chính xác là hơi thanh thanh. Trong này thì như mình thấy có cả trà đen nhá, đây có trà đen, nên cũng không biết là uống có mất ngủ không thì cũng không dám chia sẻ thật, thì mình đang uống thử lần đầu tiên, không biết uống có mất ngủ không, nhưng mà mình uống rồi thì mình có thể chia sẻ. Nhưng mà lần đầu tiên mình uống cái sản phẩm này rất là dễ uống. Trà này chẳng như là hôm nào mà ăn liên hoan, ăn nhiều bia bọt các thứ ấy, thì uống cái cốc này thì nó cũng sẽ giúp là chúng ta giảm cái lượng cồn alcohol trong máu. Đó. Thanh nhiệt giải độc các thứ. Atiso thì nó thực ra nó rất là đắt đấy, không phải rẻ. Mình thấy có cái nhân trần là rẻ thôi, nhân trồng đấy. Nó rất là thơm, dễ chịu. Nói chung là mình thấy uống nóng này là ngon này, hợp với trường mùa đông. Đó. Còn nếu mà mùa hè ấy, các bạn muốn uống kiểu như là chúng ta giải khát, uống như kiểu trà đá ấy, thì đây nó có sẵn một cái trà Atiso đây. Atiso này chúng ta sẽ uống với đá nhá. Đây, anh em xem này, cái này mặc dù mình nếu mà không ngâm nước nóng nhá thì nó sẽ không ra đậm đến như này đâu, nó sẽ hơi nhạt hơn. Đó. Mình muốn nó nguội nhanh để có thể uống thử. Giờ mình sẽ kiếm một đá và uống thử Atiso với đá như nào. Rồi chúng ta sẽ thử Atiso đá. Ở đây mình sẽ cho khoảng là đó, cho khoảng 3 cục đá xem nào. Rồi chúng ta sẽ thử với Atiso đá. Cái này thì nếu mà các bạn muốn giải khát hơn thì mình cho thêm cam thảo cũng được. Nhưng này mình muốn uống cái mật nguyên bản của nhà sản xuất trà đại gia xem như nào. Và theo như khuyến cáo của nhà sản xuất thì họ bảo là mình có thể cho thêm đường cũng được. Mình có thể cho thêm uống nóng lại thêm đường nhé. Đó. Ở đây thì họ pha rất là nhạt, một chút cái cỏ ngọt thôi. Đây, đá nhanh tan, nhìn giống cốc trà đá.
ngon. Cái trà này uống rất là ngon nhé. Uống lạnh thì nó hơi mặn, nó hơi chan chát một chút. Uống nóng như này thì mình thấy không thấy có vị chát lắm, và thấy nó vị ngọt nhiều hơn. Nhưng mà uống lạnh như này nó mát thôi, nhưng mà nó cũng cái vị hơi chát chát. Mình có cảm giác như uống kiểu trà đá, nhưng mà nó không đắng hăng hăng như trà đá. Cũng có một chút hơi vị hơi chát chát. Nhưng mà uống cái kiểu đá này ngon này, nó mát, nó giải nhiệt được. Theo cái cảm nhận của mình thì uống nóng ngon hơn. Cái này thì chẳng như ngày hè mình cứ đun một cái bầu to như này, sau đó chả lúc là khát thêm đá uống. Đó như kiểu nước mà mình uống thay nước uống hàng ngày, rất là tốt. Tại vì công dụng của cái Afiso này thì cũng đã có rất nhiều các tài liệu, các video nói rồi. Mùa đông thì uống cái ngụm này thì rất là phê luôn, ấm. Uống cái cầm cốc ở tay nóng nóng ấm ấm này rất là thích, rất là khoái luôn. Còn mùa hè thì có tin há thì uống cũng sẽ rất là ngon. Nói chung là mình thấy cái trà này uống khá có lẽ rất là độc đáo, nó có mùi đặc trưng riêng đó. Rồi, như vậy trong video ngày hôm nay chúng ta vừa review và tìm hiểu về cái trà đại gia Afiso đó. Cảm nhận của mình về cái trà này thì nó là một cái thực phẩm có thể là uống, mình dùng làm nước giải khát, uống thay nước hàng ngày rất là tốt. Và là những người mà trong gia đình chúng ta có người mắc các bệnh về tim mạch, huyết áp, tiểu đường chẳng hạn, thì sử dụng cái trà này cũng rất là tốt cho sức khỏe. Tại vì thành phần của nó làm từ thảo dược thiên nhiên thôi, không có hóa chất cái gì cả. Mà uống thì nó cũng khá linh hoạt, mình có thể uống nóng uống lạnh được, vừa uống ngày đông ngày hè các thứ được, vừa để chữa bệnh, vừa để giải khát, uống thay nước lọc hàng ngày rất là tốt. Mà giá thì cũng giá rất là rẻ, một sản phẩm của Việt Nam thôi. Rồi, một lần nữa cảm ơn các bạn đã theo dõi video clip. Và nếu thấy video hay và ý nghĩa, các bạn nhớ like, subscribe của kênh và chờ đón các video tiếp theo. Chúng ta sẽ có những cái khám phá về các đồ uống khác. Ok, xin chào.